Các bạn có bao giờ cảm thấy cuộc đời này quá ngắn ngủi không? Nếu các bạn biết thì một ngày chỉ có 24 giờ. Mỗi giờ trong cái ngày đó mình đều muốn làm cái điều gì đó nó thật là ý nghĩa. Mặc dù là ngày xưa mình sẽ cảm giác như là wow, một ngày thật là dài, thật là chán. Nhất là lúc mà các bạn làm cái điều mà mình không thích. Sự thật là cuộc đời của mỗi người rất là ngắn ngủi thôi. Chớp mắt một cái là mình sẽ 70 tuổi, 80 tuổi. Mình không biết là mình có thể sống được tới cái thời gian đó không. Nhưng mà mình nghĩ là tất cả chúng ta đều phải làm một cái điều gì đó thật là epic trong cái cuộc đời này. Dù là cuộc đời này không rực rỡ đối với bạn, mình phải tự động để tự làm mình rực rỡ. Nhất là ở độ tuổi 20, mình lúc nào cũng cảm thấy là mình tràn đầy năng lượng. Và mình phải làm một cái điều gì đó để mà khi sau này mình già đi rồi, mình sẽ nhớ về cái điều đó. Cho nên ngày hôm nay mình quyết định sẽ làm một cái điều gì đó thật là epic. Xin chào các bạn, hiện tại mình đã đặt chân đến với dãy núi Dolomite ở nước Ý. Trời ơi, chỗ này đẹp tuyệt vời luôn. Mình sẽ quay sơ sơ nha. Đây chính là cái view đằng trước của mình. Đây. Thì bây giờ là mình sẽ xách cái vali này và mình sẽ đi đến với cái khách sạn của mình. Nó sẽ cách cái trung tâm cỡ 10 phút thôi, cũng không có quá tệ. Wow, chỗ này rất là đẹp luôn. Mình rất là hào hứng. Ok, bây giờ đi thôi. Và cũng không giấu gì với mọi người, trước khi đến đây mình đã dành 3 ngày ở thành phố Venice, một thành phố được xây dựng trên hòn đảo nhỏ ở Ý. Mặc dù bản thân rất yêu thành phố Venice nhưng vẫn phải đành từ giã nơi này để bắt chiếc xe buýt đến dãy núi Dolomite mà chỉ mất khoảng hơn 3 tiếng đồng hồ mà thôi. Thì cái lý do mà tại sao mình muốn đến đây là bởi vì nếu như bạn là một hiker chính hiệu thì Dolomite chính là một cái địa điểm mà các bạn nhất định phải đặt chân đến. Tại vì nó được mệnh danh là một trong những dãy núi đẹp nhất thế giới. Và trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn là nó sẽ đẹp như thế nào nha. Nên là các bạn hãy theo chân mình. Các bạn ơi, mình ở khách sạn tên là Villa Gaia. Đây. Rất là nhỏ xinh. Giá đây rất là rẻ luôn. Đó, các bạn có dịp thì các bạn ở đây nha. This your kid room and the door they enter. Oh. This door they enter. This no. Here. Okay. And your number 57. Okay. Upstairs, the first left, right. Sorry. One first floor. One floor. Okay. One floor. And the Wi-Fi 2026. Okay. And the breakfast tomorrow 7:30 to 10 o'clock right downstairs. Okay. Yeah. Have you a car? No. No, Okay. I think I take the bus. The bus. Yeah, I like to hike. Okay. Yeah, Okay. so I think I can hike when You it's want a snowing. map? I'm sorry, a map? want a map? Yeah. Yeah. Thank you. Đây là phòng của mình nha mọi người. Nhỏ gọn, xinh. Một người ở đây là quá đã luôn. Vừa đủ cho một người luôn các bạn. Đấy, còn ở đây là phòng tắm. Đây, nhà tắm. Mặc dù là cái phòng làm từ gỗ thì tưởng là phòng tắm nó cũng sẽ hơi không được kiểu như hiện đại lắm. Nhưng mà mình cảm thấy rất là hài lòng với cái căn phòng này. Còn ở đây là các bạn có thể đi ra ngoài. Đấy. Wow.
Hiện tại là bên ngoài trời là hình như là 40 độ F hả? 40 độ F là bao nhiêu độ C ta? Đó, nhưng mà trời ơi đẹp quá đi. Nguyên cái ban công này là của mình hết, mặc dù là cái căn phòng nhỏ xíu. Trời, nhưng mà các bạn hãy xem cái cảnh ở đây này. Đẹp hết nước chấm luôn. Đó. Hiện tại đang là tháng 3, giữa tháng 3 nên là vẫn còn tuyết nha. Mình thật sự là cũng không biết là ở đây là vẫn còn tuyết, nên là không biết là làm sao để mà leo núi đây. Tại vì khi mà trời tuyết á, thì nó sẽ hơi nguy hiểm một chút xíu, nhất là tuyết dày đó các bạn. Wow. Kiểu như là bước được đến đây thôi là mình đã cảm thấy cái bucket list của mình á là nó đã hoàn thành được ít nhất là 70% rồi. Tại vì cái địa điểm này là ước mơ của biết bao nhiêu người luôn á. Và mình đã đến đây mình cảm thấy rất là biết ơn với những gì mà mình có. Thì để nói sơ qua là tại sao mình book cái chỗ hơi xa một chút xíu, thì thứ nhất là nó rẻ. Thứ hai là mình hơi bất ngờ là tất cả những cái phòng đều được book kín hết, và mình hơi ngạc nhiên. Mình nghĩ là tại vì ở cái mùa này tất cả mọi người đến đây để mà ski á. Ski mình không biết tiếng Việt gọi là cái gì, để mà trượt tuyết. Đúng rồi, để mà trượt tuyết. Hiện tại thì cũng khá là đông người, nhưng mà đa số mọi người đến đây đều để trượt tuyết. Chỉ có một mình là hơi khác người một chút xíu, là mình đến đây để mà là đi lên núi thay vì đi trượt tuyết, nên là mình cũng không biết là nó sẽ như thế nào nữa. Hy vọng là mình sẽ sống sót và mình có một chuyến đi leo núi thật là đỉnh luôn. Một sự thật khá là thú vị là mình đến đây không hề có một cái plan nào cả, không hề biết là mình muốn kiểu như là đi leo núi ở cái địa điểm nào á. Thì cái dãy núi này nó rất là lớn, cho nên là bây giờ mình sẽ dành một ít thời gian để nghiên cứu. Đầu tiên là mình phải ưu tiên việc an toàn là trên hết, tại vì hiện tại là đang có tuyết rơi. Thứ hai là mình nghĩ là mình sẽ phải đi thuê một cái loại giày đặc biệt để mà leo núi. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ bắt đầu nghiên cứu. Sau khi mà mình đã dành 3 tiếng đồng hồ để mà research, thì bây giờ mình quyết định là sẽ đi rent, là thuê những cái dụng cụ hiking. Tại vì hiện tại là trời đang có tuyết nên là chúng ta phải có những cái dụng cụ đặc biệt hơn thì mới đảm bảo an toàn được nha. Mình đến đây nha các bạn. Đây là cái chỗ mà mình sẽ thuê nha các bạn. Oh, perfect. Thank you. There you go. Yeah. Yeah. And then I'll bring it back after I finish. Is there? Excuse me. Oh, you bought Thank you. Ta-da, đây là bữa tối của mình. Hồi nãy mình có đi siêu thị mua lasagna. Nó giống như là spaghetti á. Bây giờ mình sẽ ăn trước để có sức. Nếu như mà cái vlog này được đăng lên là có nghĩa là mình đã thành công rồi đó. Nhưng mà nếu mà nó không bao giờ được đăng lên thì có nghĩa là các bạn cũng đâu có cơ hội được xem. Damn. What the hell is this? Cái này nó rất là ngon luôn nên là mình phải quay lại cho các bạn. Hồi nãy mình order tại vì cái tên của nó quen quen. Nó tên lasagna nhưng mà trong đây người ta có luôn cà tím nè. Mình chưa bao giờ ăn cái lasagna nào mà có cà tím trong đây hết. Ít nhất thì cái này là cái món duy nhất mà an ủi lại mình, tại vì nó rất là ngon. Hiện tại là mình sẽ đi bắt xe buýt để đi đến cái nơi mà leo núi nha. Không biết các bạn có thấy không, nhưng mà hôm nay thời tiết chỉ có âm 3 độ. Đó, bởi vì mình mà nói chuyện là cái khói nó bốc ra từ miệng mình, là các bạn thấy không? Trời ơi, mình mặc ở trong đây là 6 lớp áo luôn nhưng mà vẫn lạnh nha. Bây giờ mình sẽ bắt xe buýt chuyến 445 để đi đến cái địa điểm của mình nha.
Đây là trạm xe buýt. Ở đây giống như là một ngôi làng vậy á. Có khách sạn, có quán bar, tiệm cà phê đồ các kiểu. It's 9 o'clock on a Saturday. A regular crowd shuffles in. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and... Đây chính là tên của cái địa điểm mà mình muốn đến. Mình đã kiếm được cái trail, cái bản đồ của nó. Hiện tại là mình đang ở đây. Mình chỉ biết là cái hồ của nó nằm ở đây này. Nên là bây giờ tụi mình sẽ đi đến đó đây nha. Bây giờ mình sẽ thêm một phụ kiện cho đôi giày của mình. Tại vì mình không có thể nào mà đi bộ bằng cái đôi dép bình thường này để mà bước qua những cái lớp tuyết dày ở bên kia được. Đó là lý do vì sao mà chúng ta phải trang bị đầy đủ những cái thiết bị này. Đây, cái này trong tiếng Anh ta gọi là micro spike. Thì trong cái phụ kiện này nó có cái lưỡi, nó sẽ giúp cho tụi mình đi bộ mà có thể bám vào cái lớp tuyết được đó các bạn. Một sự thật thú vị là mình đã từng snowshoeing rồi, đi với lại trường. Snowshoeing là kiểu leo núi mà trên tuyết á. Và mình đã thề với bản thân là mình sẽ không bao giờ làm điều này thêm một lần nào nữa. Tại vì nó rất là cực. Nhưng mà mình không có ngờ là mình lại làm điều này thêm một lần nữa. Bởi vì người ta nói là ghét củ nào là trời cho củ đấy. Xong rồi nha các bạn, bây giờ mình sẽ đi thôi. Sitting next to me, making love to his tonic and gin. Ở đây có con thiên nga đẹp quá nè các bạn. No, da qua possiamo guardarla, possiamo guardare che se ti becca. Ciao. Nó không hề sợ luôn nha các bạn. Ciao. Mình chưa bao giờ đứng gần một con thiên nga. Chào mừng các bạn đã đến với Dolomite. Wow, đây quá đẹp luôn. Mình có suy nghĩ là nếu như mà ngày hôm đó mình không thực hiện cái ước mơ này thì ngày hôm nay mình sẽ không bao giờ có cơ hội được đứng ở đây để mà chiêm ngưỡng một cái vẻ đẹp hết nước chấm này. He says, son, can you play me a memory? I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet and I knew it complete when I wore a younger man's clothes. La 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 li li la, la la li li la, la la. Hồi nãy mình dựng cái tripod ở cái khúc kia để mình quay cái video ở đây. Thì cái lúc mình đang dựng cái tripod có hai người kiểu đi ngang qua, có cái chú kia, cái xong mình nhìn mình một hồi lâu thì là lâu, cái xong mình kiểu cái mình kiểu chào, cái ổng cười. Chắc là tại vì thấy mình ngồi ở đây quay phim nói chuyện được cái kiểu sorry you can go, yeah just walk past. Sorry. Ngồi ở đây mình cảm thấy giống như là phải nói sao ta, kiểu cuộc đời này mọi thứ nó dừng hẳn lại ngay trong cái khoảng khắc này. Kiểu giống như là mình đang sống trong một cái khung thời gian, mình chỉ muốn sống trong cái khoảnh khắc này thôi. Giống như vậy các bạn, giống như trong một chiếc hộp vậy. Các bạn thấy cái cô bên kia không, mặc áo màu tím. Hồi nãy mình nói chuyện với cổ là mình mới biết là cổ là người đến từ nước Áo. Cổ rất là thích chụp hình đó, đi tới đâu cũng cầm theo cái máy đó, rất là dễ thương. Good photo. I hope. You hope? Okay. I think so. How? How? Hi. Không, nhưng mà bây giờ tụi mình sẽ đi bộ nguyên một cái khu này nha các bạn. 2 hours later. Bro, I'm literally in the middle of nowhere. Where the fuck am I? Look at this. I'm walking in the middle of the snow that is wet, and I don't know if it's dangerous or not, but I just make that decision.
Yep, I did that. 2 hours later. Mình mới vừa đi bộ từ khúc bên kia đi qua bên đây. Mà các bạn thấy có cái dòng sông á, ngay cái khúc chính giữa này nè. Mình đâu có đi bộ mang giày vô mà đi bộ qua cái dòng sông này đâu. Thế nên là mình mới vừa cởi cái đôi dép của mình ra, xong rồi mình đi bộ từ khúc bên kia qua. Bây giờ chân mình đang rất là lạnh luôn. What the hell. Bây giờ mình chỉ cần mang vớ vô lại xong rồi đi là được. Ta-da, đã xong, bây giờ chúng ta sẽ đi thôi. Đi thôi. Các bạn ơi, mình mới vừa vượt qua 3 con sông. Con sông đầu tiên là mình phải cởi giày, con sông thứ hai là mình nhảy qua, xém xíu nữa là mình trượt chân xuống dưới. Nhưng mà sông đó nó không có nguy hiểm lắm nên là các bạn cứ an tâm. Còn con sông thứ ba thì mình chỉ cần bước qua thôi, tại vì nó không có xa lắm. Mình đã đến được phía bên kia của cái hồ này rồi. So crazy. Lưu ý là những người nào mà xem video này không có kinh nghiệm thì làm ơn đừng có bắt chước theo mình nha. Mình không có cam đoan là ai làm theo mình nó cũng sẽ thành công đâu các bạn ơi. Đó, mình coi video này cho vui thôi, ok. Wow, cảm thấy vui thật sự luôn. Kiểu làm những cái điều mà chỉ có mấy đứa điên như mình nó mới làm thôi. Nhưng mà vui á. Mình hy vọng là video này sẽ lan tỏa những cái điều tích cực nhất. Hi các bạn, hôm nay là ngày thứ hai của mình tại Dolomite và mình sẽ dắt các bạn đi ăn sáng. Ciao. Buongiorno. The breakfast still going? Okay. Yeah, thank you. Sau khi mà mình đã ở Italy một khoảng thời gian mình gặp ai mình cũng chào. Ở đây có rất là nhiều các loại trái cây. Giờ mình sẽ lấy nước nhé. Nước cam đi các bạn. Không, nước này đi. Wow, quá trời đồ luôn. Với lại mình không biết là ngày hôm nay mình có đi hiking, mình cảm thấy quá mệt. Hôm qua đi một ngày quá mệt. Với lại cái chuyến đi này mình không những chỉ đi hiking mà mình còn đi những cái địa điểm khác nữa. Nên là mình phải tự lượng sức mình. Với lại bây giờ là mùa đông nữa nên là đi hiking cái mùa này nó rất là khó, rất là cực nữa, đúng không? Xin giới thiệu với các bạn đây chính là view của phòng mình. Hôm nay là một ngày trời nắng đẹp nên là mình quyết định sẽ quay sơ sơ cái view ở đây. Nói chung là mình đang ở là cái ngôi làng tên là Cortina. Là cái ngôi làng là nằm trong cái dãy núi Dolomite. Đấy, thì cái ngôi làng này rất là cute, rất là nhỏ, xinh xinh. Hôm nay trời không quá lạnh nên là mình không có cần mặc áo lạnh và mình vẫn có thể bước ra đây được. Đây mình đã đến trạm xe buýt rồi nha. Ok, trong lúc chờ đợi xe buýt mình sẽ chạy đi mua chai nước. Nhanh thiệt nhanh, tại vì siêu thị nó cũng kế bên đây thôi các bạn. Shit. Excuse me, where can I find water? Water? Yeah. Water is the last aisle. All the way down. Yes. Okay. So, Yes, sir. Nó không có chai nhỏ không ta? Ok, mua được nước rồi nha. Và xe buýt của mình vẫn chưa tới. Đây là một dấu hiệu tốt.
Các bạn ơi, mình đã bắt lộn chuyến xe buýt rồi. Có nghĩa là nếu như mà mình bắt đúng chuyến thì mình sẽ đi bộ từ trên xuống. Còn bây giờ mình bắt sai chuyến là mình đi bộ từ dưới lên. Nhưng mà thôi kệ, không sao. Cho dù có như thế nào đi nữa thì mình cũng sẽ về được tới nhà thôi. Và cái cuộc đi bộ này sẽ mất khoảng 1 tiếng đồng hồ nha. Để coi là mình đi nổi không. Các bạn ơi, mình đang ở bên lề đường. Giống như đường đèo á các bạn. Mình đang ngồi ở một bên. Mình nghĩ là chắc là mình sẽ không có hoàn thành được cái thử thách khá là nguy hiểm khi mà các bạn phải đi bộ trên cái đường đèo như thế này. Có rất là nhiều xe đi lên đi xuống. Cái thứ hai là hôm nay là mình rất là đuối luôn. Nên là chắc hôm nay mình sẽ chill thôi. Mình không nghĩ là tại vì cái đường đèo kiểu như là nó dốc tới như vậy, hiểu không? Wow, các bạn xem cái view ở đằng sau mình đây. You see this? Bro. Bây giờ thì mình sẽ đi trả lại những cái gear này, tại vì mình sẽ không có đi hiking nữa. Yeah. Với lại một điều nữa mình để ý là người châu Âu á, người ta mặc rất là đẹp, nam lẫn nữ luôn, mặc đồ giống như là trong fashion show vậy các bạn. Ciao. Oh. Can I return the? Yeah, do you have only this one? This and the other one. Just a moment, alright. Okay. Sorry. Everything is good? Yeah, Yeah? it's good. You can go. Okay. No, I don't know if I don't wanna if you save have to you. check. Okay. How was it, the snow? It's not too bad. I thought it's really thick. Yeah, but I have to use that to walk on it. Yeah, but it's good. Yeah. You use it. Have a nice day, Jan. You too. Thank you. Bye. Ciao. Ciao. Hi, can I order one cafe latte? Okay. Can I order food to Yeah. eat? Not right now. I have Okay. the oyster if you want some sandwich because the kitchen is closed. What time the kitchen open? 7. 7. Oh, Yeah. then I have to go see the sandwich. Okay. Cái này nhìn ngon nè. I just get this. The quiche? Yeah. Okay. Okay. Mới đầu là mình tới đây là để ăn đồ chiên đồ, mình coi trên Google là ở đây nó có đồ chiên. Nhưng mà cuối cùng tới đây, trong nhà hàng người ta nói chưa có mở cửa, cái thế là mình phải ăn đồ ăn sáng. Nhưng mà bây giờ là 4 giờ rồi, phải 7 giờ tối người ta mới mở cửa. Bởi vì mình cảm thấy cái cuộc sống của người Ý ở đây kiểu người ta rất là chill luôn. Và mình đã order một cái món có tên là quiche. Cái này ở Mỹ cũng có nha, rất là quen thuộc luôn. Mình thấy quiche ở nước Ý nó ngon hơn ở Mỹ nhiều lắm. Ở đây người ta bỏ cái phô mai kiểu như là nó béo hơn. Nhưng mà quiche ở đây mình thấy ngon nha. Các bạn thấy. Các bạn biết không, mình cảm thấy là tuổi trẻ này quá ngắn nếu như mà mình không solo trip đi du lịch một mình đồ. Thứ nhất là khi mà các bạn đi du lịch một mình thì các bạn sẽ struggle đúng không? Tại vì mình đâu có ai đi chung đâu, là chỉ còn một mình thì cái lúc đó là cái survival skill của các bạn nó sẽ đi lên một cái tầm cao mới. Phải thử một lần ít nhất là kiểu solo traveling, nhất là lúc mà các bạn kiểu 20 tuổi đồ, các bạn hiểu không? Mình hy vọng là sau cái video này thì cái suy nghĩ đó nó sẽ trở thành một cái hành động để mà các bạn hãy làm cái điều đó. Chúng ta còn trẻ, còn đủ sức khỏe thì hãy cứ xách ba lô lên và đi.
Tại vì hôm nay là ngày cuối của mình ở Cortina rồi, aka Dolomite, nên là mình muốn đi tản bộ ở cái khu vực này một chút xíu. Và mình cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của mình. Mình hy vọng là video này sẽ truyền tải một cái thông điệp gì đó thật là ý nghĩa. Và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. Bye.